Và vào đây nhét cái băng keo nha. Cứ ủa xe này. Đây nhưng mà lỡ cái mở cửa tích rồi. Làm sao đâu rồi. Đây. Mình sẽ giới thiệu thôi. Giới thiệu. Đây là một chiếc xe vui của Bosch. Ê, mình sẽ kỹ không? Rồi. Xe sáng này ốm quá. Và một chiếc ổ bánh xe. Và một chiếc xe đua. Giống xe đua cũng tắm vậy. Ui. Đây. Đó. Mình giới thiệu xong rồi nha. Mình sẽ để xuống chút. Đây là xe cảnh sát giả bộ nha các bạn, giả bộ thôi. Chạy đua. Ê, các bạn ơi, hơn đây, ở trên đây hơi chật chội chút. Trên đây hơi chật chờ chút chứ vậy. Đây. Pito. Đây mình sẽ để cái bánh xe cua ở dưới đây. Là con cua đúng không ạ? Nghĩ sao? Nghĩ thế nào? Không có sợi dây. Có sảy. Có sợi dây. Có cái rìu cây. Trâu. Phải. Lần sau không được làm vậy nữa nghe chưa? Nghe nó kéo lên nè. Không lấy móng. Kéo lên. À phải có người luôn, người bảo vệ trong đây chứ. Cái lối này đâu rồi? Lần sau không được để chị nữa nhé chưa? Ui cứ cắt đi, cứ cắt rồi. Ông ngồi ở đây đi. Gieo ở đây, gieo đây. Gieo bộ ông ngồi ở đó đi. Con được luôn vậy. Khi ta có thua. Cắm qua cái đồ cắm qua đó nha con bèo. Cắm đây. Cực cắm qua. Làm cho mấy con xe tải. Nó nghe nè các bạn, khỏi cần này nha. Nghe rồi. Xe có xét tới đây. Đâu em đi, đâu cái thôi. Đâu mày. Ngay em mất đúng. Bốc lên. Ui, vô tù. Đang quay. Đây,
Chuẩn bị tới tập 4. Chuẩn bị thôi. Đây. Chuẩn bị tới tập 4 là có xe này lên, còn xe này xuống. Nha. Bye bye các bạn được chưa? Bye bye các bạn được rồi. Bye bye các bạn nha. Khi mà tới tập 4 mình sẽ giới thiệu cái xe gì ta?